Oman có tên chính thức là Vương quốc Hồi giáo Oman, nằm trên bờ biển phía đông nam của bán đảo Ả Rập và có tổng diện tích là 309.500 km², bao gồm một số hòn đảo ở ngoài khơi như đảo Masira, quần đảo Kuriya, Muriya. Ngoài ra, Oman còn có hai vùng lãnh thổ tách rời là Mada và Musandam. Trong đó, Musandam là một bán đảo nhô ra eo biển Hormuz, nơi được xem là cửa ngõ kiểm soát 1/3 tổng lượng dầu mỏ thương mại của thế giới. Mỗi ngày có khoảng 100 tàu chở dầu đi qua eo biển này để vận chuyển dầu hoặc khí tự nhiên hóa lỏng. Mada và Musandam nằm tách biệt với phần còn lại của đất nước khi chúng được bao quanh bởi các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Điều thú vị là bên trong lãnh thổ Mada của Oman lại có một lãnh thổ tách rời của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất là Nawaz. Trên đất liền, Oman được bao bọc lần lượt bởi các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, UAE, Ả Rập Saudi, Yemen. Còn phía đông nam là vịnh Oman và biển Ả Rập. Dân số của Oman là 4,703 triệu người theo số liệu năm 2021. Phần lớn dân số là người Ả Rập. Ngoài ra, còn có một bộ phận nhỏ người nước ngoài sinh sống tại Oman để làm việc. Hầu hết những người lao động này đều đến từ các nước châu Á như Pakistan, Bangladesh, Ấn Độ, Philippines. Ngôn ngữ chính thức của Oman là tiếng Ả Rập. Ngoài ra còn có những ngôn ngữ địa phương như Kumjari, Bathari, Hasusi, Hobiot, Jibali, Meri. Ngoài ra, tiếng Anh cũng được sử dụng rộng rãi ở đây trong kinh doanh và giáo dục. Hầu như toàn bộ công dân Oman là người theo đạo Hồi, chiếm 86% dân số. Cụ thể là người Hồi giáo dòng Ibadite, nên có thể nói họ đứng ngoài cuộc xung đột giữa dòng Hồi giáo Sunni và Shia. Là một đất nước có bề dày lịch sử rất đáng tự hào, Oman cũng chính là một trong những quốc gia theo đạo Hồi đầu tiên thiết lập mối quan hệ với các nước phương Tây và tiếp tục duy trì mối quan hệ đó cho đến ngày nay. Oman, quốc gia có địa hình đa dạng. Oman có 3 dạng địa hình riêng biệt. Đầu tiên là đồng bằng, dù nó chỉ chiếm 3% diện tích của Oman. Các đồng bằng ở Oman hầu hết là ven biển, ngập nước, hẹp nhưng lại màu mỡ. Do đó, khu vực này có mật độ dân số vô cùng cao. Hiện có 2 đồng bằng nổi bật nhất ở Oman, trong đó một nằm ở phía bắc, kéo dài từ khu vực thủ đô Muscat đến biên giới UAE, và một thì bao quanh thành phố Salalah ở phía nam. Cụ thể, đồng bằng ven biển dài và hẹp ở phía bắc được gọi là Al Batina. Đồng bằng Batina dài khoảng 400 km và rộng khoảng 30 km, trải dài giữa dãy núi Hadia ở phía tây và vịnh Oman. Đồng bằng Al Batina được coi là một trong những đồng bằng màu mỡ nhất của Vương quốc Hồi giáo Oman. Do đó, nơi đây thích hợp để phát triển nông nghiệp. Al Batina có những đồn điền cây trà là rộng lớn, đu đủ, xoài cũng được trồng trong những khu vườn dọc theo bờ biển. Ngoài ra, nơi đây cũng trồng rau và một số loại ngũ cốc. Ngoài trồng trọt thì người dân còn chăn nuôi cừu và dê để kiếm thêm thu nhập. Vì có vị trí giáp với vịnh Oman nên ngành đánh bắt cá cũng phát triển ở đây. Đồng bằng còn lại có tên là đồng bằng Salalah. Ở phía đông, đồng bằng Salalah tiếp giáp với biển Ả Rập. Nhờ những đợt gió mùa thổi vào từ Đại Tây Dương cùng với làn sương mù dày đặc mỗi sáng sớm nên Salalah có khí hậu mát mẻ, khác hẳn không khí oi ả ở phía bắc. Giống với đồng bằng Al Batina, đồng bằng Salalah cũng là khu vực phát triển nông nghiệp nhất tại Oman. Với điều kiện khí hậu thích hợp, nơi đây cũng được trồng nhiều loại cây khác nhau, trong đó một số loại có sản lượng liên tục quanh năm. Dừa đứng đầu trong các loại cây nông nghiệp được trồng tại đây khi có sản lượng liên tục quanh năm và có giá trị kinh tế quan trọng. Tiếp đến là chuối và đu đủ. Theo như 5 phút thôi tìm hiểu thì duy trì cung cấp nước đầy đủ cho nông nghiệp và sinh hoạt là một trong các vấn đề môi trường cấp bách nhất tại Oman. Đa số nguồn nước ở quốc gia này lấy từ nước ngầm và nước suối trên các đồi núi. Đặc điểm địa hình thứ hai của Oman là vùng núi cao, chiếm khoảng 15% diện tích của Oman, mà nổi bật nhất trong số đó là dãy núi Haja ở phía bắc. Ngoài ra, khu vực trung tâm và đông nam của đất nước cũng có một số ít đồi và núi thấp nằm rải rác trong cảnh quan sa mạc trung tâm và các khu vực ven biển. Được biết, dãy núi Haja trải dài như một vòng cung theo hướng tây bắc đến đông nam. Dãy núi này được chia thành 2 dãy núi nhỏ là Al-Gabi, hay còn gọi tắt là Tây Haya, và Al-Saqi, hay còn gọi là Đông Haya, bởi Wadi Samain. Ở một đất nước không có sông hồ nổi bật, song quốc gia này có rất nhiều wadi, và Wadi Samain cũng là một ví dụ điển hình như thế. Nói một chút thì wadi là một thuật ngữ trong tiếng Ả Rập dùng để chỉ thung lũng sông thường xuyên khô hạn. Về Tây Haya thì dãy núi này kéo dài hơn 600 km với diện tích khoảng 2.000 km2, và dãy này bao gồm một ngọn núi cao và dốc. Trong đó, nổi bật nhất là núi Jebel Shams với độ cao là 3.009 m so với mực nước biển. Đây chính là điểm cao nhất của dãy Tây Haya, đồng thời cũng là điểm cao nhất của Oman. Ngoài núi Jebel Shams thì núi Al-Haja Al-Gabi, hay còn gọi là Jebel Akda hay núi xanh, cũng nổi bật không kém. Ngọn núi cao 2.980 m này chính là nơi sinh sống của Arabian A,
loài dê núi rừng ngắn Ả Rập độc nhất vô nhị tại đây. Được xem là mê cung của những thung lũng xoắn và hẻm núi sâu, nằm ở khu vực xa xôi nhất trên cả nước. Nhưng nơi đây lại có một bộ phận dân cư sinh sống. Ngôi làng Al Sogara tại đây đã nằm tách biệt với thế giới bên ngoài suốt 500 năm. Làng là nơi ở của 5 gia đình từ bộ lạc Ansariqui, một nhóm di cư từ Jordan hơn 1.000 năm trước. Dân số hiện tại còn khoảng 25 người. Tại làng Al Sogara trải qua mùa đông khắc nghiệt và thường xuyên có tuyết. Trong suốt các thế hệ, người dân vẫn duy trì tập tục cổ xưa là xây dựng nhà bằng đá và đất sét. Những ngôi nhà này có thể giúp người dân chống chọi với mùa đông lạnh giá và mùa hè nóng bức. Để duy trì sự sống ở vùng xa xôi hẻo lánh của đất nước, người dân sử dụng hệ thống tưới tiêu có tên gọi là Ap-Fly, dẫn nước từ con suối bên dưới thung lũng đến làng bằng trọng lực. Còn dãy núi Đông Hà Già có nhiều nhánh núi đâm ra sát biển. Mặc dù các ngọn núi của chuỗi này thấp hơn Tây Hà Già, nhưng chúng tương đối cao. Trong đó, đỉnh Jabal Khader cao 2.157m, chính là điểm cao nhất của dãy núi này. Và cuối cùng, chiếm diện tích chủ yếu tại Oman chính là sa mạc. Theo đó, khu vực trung tâm và phía tây của Oman được bao phủ bởi sa mạc Rub al Khali. Rub al Khali trong tiếng Ả Rập có nghĩa là vùng trống. Tên gọi này bắt nguồn từ khí hậu siêu khô cằn với nhiệt độ ban ngày lên đến 55 độ C và có xu hướng ngày càng tăng, đã biến nơi đây trở thành vùng đất cách biệt với con người. Khu vực này có diện tích là 650.000 km2, trải dài qua Ả Rập Saudi, Oman, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Yemen. Sa mạc Rub al Khali được bao phủ bởi những đụn cát màu đỏ cam, cao tới 250m, xen kẽ là các đồng bằng sỏi và đá vôi. Đây là khu vực lớn nhất được cát bao phủ liên tục trên thế giới. Các nhà khoa học đã tìm thấy bằng chứng về hoạt động của con người ở sa mạc Rub al Khali có niên đại từ 2.000 đến 3.000 năm trước. Trong số đó có những viên đá lửa bị sứt mẻ, nhưng chưa từng tìm thấy hài cốt của con người tại đây. Ngày nay, Rub al Khali được đánh giá là một trong những sa mạc đẹp nhất châu Á nói riêng và thế giới nói chung. Vì vậy, dù điều kiện khí hậu khắc nghiệt, nhưng không vì thế mà nó ngăn cản để những người ưa mạo hiểm ghé thăm hàng năm. Nhìn chung, Oman có khí hậu nóng và khô trong đất liền và khí hậu ẩm dọc bờ biển. Oman là một trong những nước nóng nhất trên thế giới, với nhiệt độ trung bình vào mùa hè dao động từ 30 đến 40 độ C. Oman có ít mưa, lượng mưa trung bình hàng năm tại thủ đô Muscat là 100mm và chủ yếu diễn ra vào tháng 1. Khu vực núi cao có nhiều mưa hơn, lượng mưa hàng năm hầu như vượt hơn 400mm. Ngoài ra, nhiệt độ thấp ở vùng núi đôi khi còn gây ra tuyết rơi vài năm một lần. Oman, một trong những quốc gia phát triển của châu Á. Sự phục hưng của Oman bắt đầu từ năm 1970, sau khi quốc vương Sultan Qaboos bin Said, một nhà lãnh đạo, một nhà cải cách có tư tưởng yêu hòa bình, bắt đầu dẫn dắt đất nước Oman, giúp quốc gia này có thể phát triển như ngày nay. Theo số liệu năm 2021, tổng sản phẩm quốc nội của Oman là 83,66 tỷ USD và quốc gia này có GDP bình quân đầu người là 17.788 USD. Được biết, Oman được xếp hạng là một nền kinh tế có thu nhập cao và đứng thứ 70 trên toàn thế giới trong chỉ số hòa bình toàn cầu. Để nói về tiềm năng kinh tế của Oman thì trước hết phải nói về tiềm năng dầu khí. Hiện nay trữ lượng dầu thô của Oman là 5,2 tỷ thùng, trong khi dư lượng khí đốt ước tính vào khoảng 849,5 tỷ mét khối. Vào năm 2020, Oman đứng thứ 14 trong bảng xếp hạng các nước xuất khẩu dầu thô lớn nhất thế giới. Giá trị xuất khẩu dầu thô của Oman năm 2020 đạt 15 tỷ USD, chiếm 2,3% sản lượng xuất khẩu toàn cầu. Có thể nói, kinh tế Oman gần như phụ thuộc hoàn toàn vào xuất khẩu dầu và khí tự nhiên, khi ngành dầu khí đóng góp 34% GDP danh nghĩa và 76% nguồn thu của chính phủ Oman. Dầu được khai thác và xử lý bởi công ty phát triển dầu khí Oman. Hiện Trung Quốc là bạn hàng hàng đầu của Oman, khoảng 78% sản lượng dầu thô xuất khẩu của Oman được vận chuyển sang Trung Quốc. Tiếp theo là Nhật Bản và Ấn Độ với tỷ lệ lần lượt là 8 và 5%. Báo cáo thường niên năm 2019 của Oman viết rằng, trong 4 năm qua, Trung Quốc là một trong 4 nhà nhập khẩu chính các mặt hàng của nước này. Và sự phụ thuộc quá mức vào dầu thô trong thương mại song phương giữa Oman với Trung Quốc hầu như không thay đổi trong thập kỷ qua, khiến nước này khó đa dạng hóa các mặt hàng xuất khẩu và nền kinh tế. Không chỉ là bạn hàng dầu mỏ thân thiết, theo nhiều chuyên gia, vị trí chiến lược của Oman như một trung tâm logistics rất có giá trị đối với sáng kiến vành đai và con đường của Trung Quốc. Đặc biệt là cảng Đúc nằm ở phía đông của quốc gia này có vị thế đặc biệt quan trọng. Năm 2016, một nhóm công ty đầu tư Trung Quốc và chính phủ Oman đã ký kết thỏa thuận trị giá 10,7 tỷ USD để xây dựng khu công nghiệp trong thành phố cảng Đúc. Bên cạnh đó, Mỹ cũng chú ý tới Đúc trong vai trò căn cứ quân sự. Tháng 3 năm 2019, Lầu Năm Góc đã đạt được thỏa thuận cho phép tàu và máy bay chiến đấu của Mỹ tận dụng các cảng và sân bay của nước này, bao gồm cả cảng Đúc. Hiện Oman vẫn giữ lập trường cân bằng giữa hai siêu cường này. Nhìn chung, nhờ vào vàng đen mà Oman đã trở thành một nước có thu nhập cao.
Nhưng hệ lụy từ sự thất thường của giá dầu đã và đang thúc đẩy nước này đa dạng hóa nền kinh tế hơn. Việc đa dạng hóa kinh tế của chính quyền quốc gia này nằm trong mục tiêu giúp phân biệt Oman với các nền kinh tế láng giềng vốn chủ yếu dựa vào dầu mỏ. Dù khí hậu hết sức khô cằn, không phù hợp để canh tác nông nghiệp, nhưng cây trà là loại cây nông nghiệp chính xuất khẩu ở Oman khi nó chiếm tới 80% tổng sản lượng kèn quả được trồng tại đây. Hiện Oman là nước sản xuất trà là lớn thứ 8 trên thế giới với sản lượng trung bình hàng năm là 260.000 tấn. Không chỉ là quốc gia dầu mỏ, Oman còn được biết đến là vùng đất hương trầm. Theo đó, trầm hương từng là nguồn của cải chính ở Oman và có giá trị cao hơn cả vàng. Người địa phương gọi trầm hương là vàng trắng và sử dụng nó trong các nghi lễ tôn giáo và ngành sản xuất nước hoa. Được biết, trầm hương không chỉ là nguyên liệu quý mà loài cây này còn được xem là hiện thân của văn hóa, lịch sử ở Oman. Ngoài ra, với đường bờ biển dài 3.165 km, từ eo biển Hormuz ở biển Bắc đến biên giới với Yemen, vô cùng thuận lợi cho việc khai thác thủy sản ở Oman. Chính vì vậy, ngư dân quốc gia này đã ra khơi đánh cá từ lâu đời. Mặc dù cho đến nay, chủ yếu vẫn là khai thác gần bờ biển theo kiểu truyền thống và các thuyền nhỏ với dụng cụ đánh bắt thô sơ. Nơi ngư dân tập trung khai thác nhiều nhất là cảng Muscat. Tuy nhiên, vì khai thác gần bờ nên sản lượng còn chưa cao và chủ yếu là các loại cá nhỏ. Hiện lĩnh vực công nghiệp là một trong những nền tảng của chiến lược phát triển dài hạn của Oman, nhằm đa dạng hóa các nguồn thu nhập quốc dân và giảm sự phụ thuộc vào xuất khẩu dầu mỏ. Ngoài dầu mỏ, Oman cũng sở hữu lượng khoáng sản đa dạng như chromit, kẽm, đá vôi, thạch cao, đồng, vàng, sắt, vô cùng tiềm năng để phát triển ngành công nghiệp khai khoáng. Mục tiêu của chiến lược này còn là phát triển các ngành công nghệ thông tin và viễn thông, thông qua hợp tác với các tổ chức khác nhau của Nhật Bản và Đức. Bên cạnh đó, việc cung cấp khí đốt tự nhiên cho các thành phố công nghiệp ở Soha và Solala của chính quyền Oman đã thúc đẩy sự tập trung của các ngành công nghiệp phụ thuộc vào năng lượng. Song song đó, việc miễn thuế hàng loạt được xem là một động lực để khuyến khích các công ty mở rộng và phát triển. Du lịch hiện tại là ngành phát triển nhanh nhất tại Oman, với lợi thế có sẵn là đường bờ biển dài tương tự Việt Nam, kết hợp với những dãy núi hùng vĩ và sa mạc mênh mông, đã tạo ra một điểm đến du lịch hấp dẫn bậc nhất tại khu vực Tây Á. Ngoài ra, theo số liệu của Diễn đàn Kinh tế vào năm 2019, Oman là quốc gia an toàn thứ 5 trên thế giới. Vì thế, du khách đến đây không phải lo lắng và đề phòng quá mức về vấn nạn trộm cắp khi đi du lịch, vì có thể nói, người dân địa phương nhờ vào dầu mỏ đều có kinh tế ổn định. Hiện Oman được chia thành 11 đơn vị hành chính, trong đó thủ đô, đồng thời là thành phố lớn nhất của Oman là Muscat. Thành phố này có diện tích là 3.500 km² và có dân số vào khoảng 1,623 triệu người. Một điều thú vị là Muscat được biết đến là nơi sản xuất một trong những loại nước hoa đắt nhất trên thế giới, có tên Amouage, với giá thấp nhất cũng hàng trăm USD. Nước hoa này bao gồm thành phần chỉ có thể mua được trong lãnh thổ của Oman. Theo như 5 phút thôi tìm hiểu, thì hãng nước hoa Amouage được thành lập vào năm 1983 khi quốc vương Qaboos bin Said ra lệnh cho hoàng tử Sayyid thành lập một công ty để bảo tồn truyền thống làm nước hoa của quốc gia này. Đồng thời, quốc vương cũng muốn có một món quà vô giá và mang tính thương hiệu để tặng các nhà lãnh đạo trên thế giới khi họ đến thăm đất nước. Muscat được biết đến là viên ngọc của Oman khi nơi đây có sự pha trộn giữa nét cổ kính thâm trầm cùng với nét hiện đại của thành phố mới đầy hấp dẫn với mọi khách du lịch ghé qua. Thủ đô có vô vàn những công trình kiến trúc có từ lâu đời như các pháo đài, lâu đài, nhà thờ. Trong đó, nhà thờ Hồi giáo Sultan Qaboos là một ví dụ điển hình như thế. Nhà thờ Hồi giáo Sultan Qaboos là một sự kết hợp đặc sắc và hài hòa giữa các phong cách kiến trúc của Hồi giáo, Trung Đông và kiến trúc của Oman. Những bức tường sa thạch trắng sáng lấp lánh và những phòng cầu nguyện rộng lớn trải dài trên 42 ha và có thể chứa tới 20.000 tín đồ ở đây. Nằm ở vị trí trung tâm của nhà thờ là mái vòm lớn có độ cao 50 m và được bao quanh bởi 5 ngọn tháp để đại diện cho 5 trụ cột của Hồi giáo. Ngoài những địa điểm trên, vì Muscat là thành phố duy nhất trên bán đảo Ả Rập có nhà hát riêng, nên du khách cũng thường ghé thăm nhà hát Hoàng gia Muscat. Đây là tòa nhà được xây dựng theo lối kiến trúc cổ truyền thống nhưng được đầu tư khá công phu với thiết kế hiện đại, công nghệ âm thanh đạt chuẩn quốc tế và với sức chứa lên đến 1.000 chỗ ngồi, phần lớn phục vụ các buổi hòa nhạc, ban led và các vở kịch sân khấu. Rời Muscat, các bạn có thể đến thăm vịnh Ziki thuộc bán đảo Musandam. Vịnh Ziki được biết đến với cảnh đẹp tuyệt vời. Tới đây vào ban đêm, bạn sẽ được chiêm ngưỡng những con đom đóm khổng lồ lấp lánh trong đêm tối, được tạo ra từ những ngọn đuốc đặt dọc bờ biển. Vịnh Ziki có nhiều khách sạn hiện đại, có hồ bơi riêng, cung cấp cho du khách những giây phút nghỉ dưỡng tuyệt vời cùng với gió, biển, cát trắng. Vừa rồi là những thông tin về Oman. Các bạn cảm thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại bình luận cho 5 phút thôi được biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại.